Trời hừng sáng trên dòng Kinh Sáng, sương sớm còn vắt vẻo trên mấy ngọn lá dừa nước sập xòe. Tiếng máy đuôi tôm của ai đó chạy xé màn sương, nghe rè rè rồi xa dần về phía đầu Vàm. Tôi ngồi bên bậu cửa, nhìn nội tôi đang lúi cúi bên chiếc cầu ván bắc ngang con rạch nhỏ trước nhà. Chiếc cầu này vốn dĩ đã cũ, mấy tấm ván bị mục, mỗi lần ai đi qua là nó kêu rắc rắc, nghe phát ớn. Nội ơi, sao nội không đợi ba con về rồi mừng luôn cho khỏe, nắng lên bây giờ đó nội. Tôi cất tiếng gọi, tay vẫn đang loay hoay vò mấy nắm gạo đỏ để chuẩn bị nấu nồi cơm sáng. Nội ngẩng đầu lên, quẹt mồ hôi trên trán bằng cái khăn rằn vắt vai, cười hiền hậu. Đợi tới chừng đó thì lỡ có ai đi đêm đi hôm, bước trật chân một cái là tiêu tùng cái chân đó con. Việc nhỏ xíu vậy, mình làm tí là xong, để bụng làm chi cho nặng. Nội tôi là vậy đó, ông tin vào cái gọi là nhân quả trong những việc nhỏ xíu. Nội hay nói, đừng đợi tới khi có bạc tỷ mới đi làm từ thiện, cũng đừng đợi tới khi có chuyện lớn mới nhắc chuyện tu thân. Mỗi cái đinh ông đóng lại cho chắc, mỗi cái nhánh cây chìa ra đường ông tỉa bớt cho người ta khỏi vướng. Hay việc ông dừng lại nhặt một cái miễn chai văng trên lộ, tất cả đều là đang gieo một hạt mầm thiện. Tôi khi ấy còn trẻ, tánh tình còn nóng nảy, nghe nội nói thì dạ dạ vân vân, chứ trong lòng chưa thấu hết. Với tôi, nhân quả là cái gì đó xa xôi lắm, kiểu như ở hiền gặp lành, ác giả ác báo, chứ mấy cái chuyện nhỏ nhặt này thì thấm thía vào đâu. Cho đến một buổi chiều mưa dầm về, mưa miền Tây ngộ lắm, mới nắng cháy da đó, rồi mây đen kéo tới, mưa trắng trời trắng đất. Tôi đi học về, sình lầy văng tung tóe lên tà áo dài trắng. Đang đạp xe hối hả qua khúc cua vắng gần nhà, bỗng sợi sên tuột luốt. Tôi loay hoay giữa trời mưa, tay chân lấm lem dầu nhớt, nước mắt chực trào ra vì lạnh và tủi thân. Xung quanh chẳng có bóng người, chỉ có tiếng mưa rơi lột bột trên mấy tàu lá chuối. Đang lúc tuyệt vọng nhất, ông Tư Đực, nhà ở tuốt xóm trên, người mà nội tôi hay ghé ngang tặng nải chuối hay bó rau muống, chạy chiếc xe lôi đi ngang qua. Thấy tôi đứng dầm mưa, ông không ngần ngại tấp xe vô, bế cả tôi lẫn chiếc xe đạp lên thùng xe. Dạ, con khỏe Ủa, à? Út cháu nội ông Sáu hả? Tràng ơi, sao đứng đây một mình vậy con? Thôi lên xe chú chở về, chứ dầm mưa kiểu này là bệnh chết ngang. Về tới nhà, nhìn nội đang đứng đợi cửa, tôi chợt hiểu ra một điều gì đó len lỏi trong tim về cái mà nội từng gieo những cái thiện nhỏ. Buổi tối hôm đó, bên mâm cơm chỉ có cá kho quẹt với đĩa rau luộc, tiếng mưa ngoài hiên vẫn rả rích. Tôi hỏi nội ơi, sao mình cứ phải làm việc tốt hoài, dù đôi khi người ta chẳng biết mình làm là ai vậy nội? Nội buông đũa, nhìn ra khoảng tối mịt mùng ngoài sân, giọng trầm ấm. Con nhìn dòng nước ngoài Kinh kia đi, nó trôi đi đâu rồi cũng quay về với biển. Mình gieo một cái thiện nhỏ như ném một hòn sỏi xuống lòng sông, nó tạo ra những vòng tròn lan tỏa. Có thể con không thấy hòn sỏi đó nằm đâu, nhưng cái vòng tròn đó sẽ chạm tới những bờ xa. Nhân quả không phải là sự đổi chác, mà là cái hương thơm của tâm mình để lại giữa đời. Mình làm điều tốt, lòng mình nhẹ tênh như bông gòn, đó đã là cái quả ngay tức khắc rồi đó con. Tôi lặng đi, tiếng mưa ngoài kia không còn làm tôi thấy lạnh lẽo nữa. Tôi nhìn xuống đôi bàn tay mình, tự hứa từ nay sẽ chăm chút hơn cho những hạt mầm của mình. Sáng hôm sau, khi nắng vàng bắt đầu rải nhẹ trên những rạn dừa, tôi ra sân nhặt những chiếc lá rụng đang che khuất mầm cây non vừa nhú. Chỉ là một việc nhỏ thôi, nhưng tôi thấy lòng mình bình yên lạ lùng. Cuộc sống ở vùng sông nước này cứ thế trôi qua, chậm rãi và dịu dàng. Có những ngày nắng gắt, có những mùa nước nổi mênh mang, nhưng triết lý về những việc bé nhỏ của nội vẫn luôn là kim chỉ nam cho tôi.
Nhân quả không ở đâu xa, nó nằm ngay trong cách mình đối đãi với một nhành cây, một con vật nhỏ hay một lời nói chân thành với người lạ qua đường. Cứ gieo đi những mầm lành, rồi một ngày cả một vườn hoa sẽ nở rộ trong tâm hồn mình, thanh thản và ngát hương.